Trong video ngày hôm trước, mình và các bạn đã cùng nhau cài đặt thành công Splunk Server. Thì trong video ngày hôm nay, mình và các bạn sẽ cùng nhau đi cấu hình để thu thập log của một cái thiết bị mạng. Cụ thể đó chính là Firewall Support. Thì cái việc này nó giúp chúng ta có thể đẩy được tất cả những cái event log của Firewall Support về Splunk Server với mục đích là để quản lý log tập trung cũng như là chúng ta có thể kiểm soát được tốt hơn những cái event, những cái log từ Firewall Support. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu. Thì đầu tiên mình sẽ login vào Splunk Server. Rồi các bạn nhập username và password vào. Rồi, đây là dashboard của Splunk. Thì bước đầu tiên á, thì mình sẽ cần tạo cho support một trang index. Thì tất cả những log mình sẽ đều sẽ đẩy về một trang index này để mà mình có thể dễ hơn trong việc giám sát. Thì mình sẽ chọn new. Name ở đây mình sẽ đặt là support. Rồi, rồi ở đây mình sẽ enable lên. Mình sẽ sub lại. Rồi, mình đã tạo thành công rồi ở đây. Rồi, tiếp theo mình sẽ đi cấu hình data input. Rồi, ở mục này các bạn sẽ chọn cho mình đó là UDP. Rồi, các bạn chọn new. Rồi, trong mục này các bạn chọn UDP cho mình. Thì ở đây bột của mình mở rồi tab mới rồi. Đây, bột của mình á, mình đang cần thiết bột của mình là 19997 à. Đây mình đã tạo 19997 rồi nhưng mà sẽ không tạo nữa. Rồi, start. Ở đây các bạn sẽ nhập cho mình đó là 9997. Rồi, ở đây các bạn sẽ nhập IP của Firewall Support vào đây cho mình. Nếu các bạn có nhiều hơn IP thì các bạn có thể chọn dấu phẩy và nhập thêm vào. Nếu như các bạn muốn monitor thêm các cái thiết bị khác, ở đây mình sẽ nhập IP của Firewall Support thôi. Rồi mình chọn next. Rồi, ở một sụt thai thì các bạn chọn cho mình là new. Thai các bạn sẽ bỏ là rồi. Ở một methods các bạn sẽ chọn cho mình là IP hoặc là DNS. Tùy theo trong dịch nếu service của các bạn có chạy DNS thì các bạn có thể chọn DNS. Còn nếu không thì các bạn chỉ chọn IP thôi. Rồi, index ở đây á, thì tất cả những cái log của Firewall Support nó sẽ đẩy về index nào. Thì các bạn muốn nó đẩy vào index nào thì các bạn sẽ chọn index đó. Ở đây á, thì mình sẽ chọn index mình vừa tạo, đó là support x01. Thì mình muốn nó đẩy vào log nó đẩy vào cái index này thì mình sẽ chọn cái index này. Tiếp theo mình sẽ nhấn review. Rồi mình check là tất cả những cái thông tin này. UDP bot của mình là 19997. Rồi host support của mình là 172.16.20.1. Subtype IP và cái index của mình đó chính là index support x01 ha. Vậy tất cả mình thấy thông tin của mình đã ok rồi. Rồi mình submit. Rồi vậy là xong. Thì mình sẽ start searching thì nó sẽ chưa có được cái log nào hết đây vì mình chưa cấu hình bên phía Firewall Support. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành login vào Firewall Support để cấu hình ở bên đó. Rồi, mình đã login thành công vào thiết bị Firewall Support của mình. Thì đây là dashboard của Support. Thì bây giờ để có hình siết log cho Support thì mình sẽ vào cái mục đó là System Service. Rồi, các bạn sẽ chọn cho mình đó là một log. Ở đây mình đang chạy hai thiết bị Support chạy HA với nhau.
Nên là mình sẽ có hai thiết bị ở đây nha. Còn các bạn nếu chạy chỉ có một thiết bị thì sẽ thấy một thôi. Đây các bạn nếu các bạn thắc mắc là tại sao có hai thì mình đang chạy HA với mode là Active và Active. Rồi các bạn sẽ chọn cho mình đó là Lock Setting. Rồi ở đây các bạn sẽ add cho mình. Name thì các bạn sẽ nhập tùy ý nha. Mình sẽ nhập là mình sẽ nhập cái tên là Splunk Server IP. IP thì mình sẽ nhập IP của Splunk Server. Splunk Server của mình IP là 20.200. Đây các bạn thấy đây 20.200 à. Rồi port port thì mình sẽ có hình đó là port 997 là cái port receiving khi nãy nha. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái mức mà để severity level thì mình sẽ chọn cái mức nào, ví dụ như là mức emergency thì tất cả những cái lock nào mà cảnh báo cao ở mức khẩn cấp thì mới gửi lock. Ở đây mình sẽ chọn ở mức debug, là debug là cái mức alert thấp nhất trong 7 mức thì mình sẽ chọn mức debug, bởi vì mình muốn là tất cả những cái lock đều sẽ được gửi về. Rồi mình chọn đây device standard format cái mặt legacy. Rồi sau khi các bạn chọn đầy đủ thông tin như thế này thì các bạn sẽ sắp lại. Rồi vậy có thông báo là setup server đã được tạo thành công. Rồi bây giờ các bạn tiến hành cấu hình thêm, là các bạn sẽ chọn những cái log nào các bạn sẽ gửi đi. Thì ở đây tất cả những cái dịch vụ của Server Support nó đều nằm ở đây. Các bạn sẽ tích chọn vào những cái nào mà các bạn cần nó gửi log đi. Thì bây giờ mình sẽ cho gửi vào những cái log như Paperu, mình sẽ chọn những cái nào mình chọn thì nó sẽ gửi về ha. Đi dot ha. Rồi Heartbreak ha. Rồi, sẽ chọn những dịch vụ nào mà nhánh cái log thôi. Sẽ làm cơ bản thôi, sẽ không dùng nhiều. Còn nếu các bạn muốn những cái dịch vụ nào lắp thì các bạn sẽ chọn rồi, mình sẽ chọn cái nhiều đó và mình apply lại. Rồi có mình đã update thành công rồi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành về lại sub lân để mà mình check lại những cái log này. Rồi các bạn đợi một tí để quá trình synchronize và nó sẽ đẩy log qua. Các bạn đợi tí. Rồi các bạn đã thấy log đã được đẩy về. Thì host của mình chính là host 20.1. 20.1 là đây, support của mình. Rồi hiện tại thì log của mình đã đẩy về, các bạn đã thấy log nằm ở đây. Rồi ví dụ bây giờ mình sẽ reboot lại thiết bị của mình. Rồi mình sẽ reboot. Rồi mình sẽ reboot để xem là có log được gửi về hay không. Rồi các bạn thấy ở đây log đã báo rồi đây, có reason khi nãy mình nhập là tab và một cái message được gửi đi là đó là reboot for thiết bị này của mình by admin. Rồi mà nói chung là thông tin cũng khá là chi tiết có thể biết được là thiết bị được reboot và reboot bởi tài khoản nào và từ cái IP bao nhiêu. Rồi, rồi bây giờ mình sẽ login lại vào thiết bị của support của mình sau khi khởi động lại. Rồi các bạn sẽ search lại cái log này. Rồi mình đã login thành công thì bây giờ mình sẽ search lại cái log. Rồi các bạn đã thấy là admin và successfully login login successfully. Các bạn thấy ở đây thì các bạn thấy log nó khá là chi tiết, khá là chặt chẽ trong cái việc nó giúp cho mình quản lý cái log.
Mình đã hướng dẫn xong các bạn cái việc cấu hình đẩy tất cả những cái log, event log của Fable Support về Splunk Server. Thì hẹn các bạn trong video tiếp theo thì mình sẽ cấu hình thêm các cái OS về Windows Server và Linux. Thì hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Mình xin cảm ơn tất cả các bạn.